nhậu? Sao ăn lại đánh em? Hôm bữa mà hôm mà cái đi mà nhậu ở nhà hàng Xuân Sơn, hôm mà nhậu hôm đấy mẹ anh đánh đấm mày phải nhận cho anh chứ. Anh có danh dự em không có à? Vậy thằng anh đánh thì tao bắt người ta nói là bảo thằng này làm cái tít cái tao bắt mày khai à? Gì nhưng người ta cứ anh cứ chỉ có em đi anh hai anh. Có 2-3 thằng thôi thì mày im, mày phải nhận cho anh chứ. Ồ. Mày phải nhận cho anh chứ. Vậy thằng anh đánh thì mẹ đưa thằng mày phải nhận cho anh chứ. Không được. Lần sau mà đi mẹ đưa thằng anh đánh thì thằng em phải nhận cho anh chứ. Anh em có danh dự của em chứ, anh biết danh dự của em bao nhiêu không? Vậy lần sau tao không phải nói mày danh dự Em có danh dự à? Vậy danh dự của mày bằng cái này không? Thôi Mày lần sau cứ mỗi lần anh đi anh đánh một quẻ thì mày nhận, anh đưa mày 5 triệu luôn. dạ. Thôi em nói thật này, anh là người làm anh cứ đánh rắm thoải mái, anh có danh dự để em nhận nhau. Em cần gì Không đấy thì không nhận thì thôi chứ. Thôi giờ anh đánh đi, em xin anh đánh đi. Thôi có mà đánh. Anh đánh đi. Thôi Thôi em xin anh rồi, anh đánh đi em đi.